Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã đến với chương trình Cherry Channel. Bây giờ mình sẽ giới thiệu cho bạn hai hộp slam mới. Trước tiên mình để này. Đây là hộp slam rất dài, giống như là thanh lê ở biển. Được mở ra thì thấy thế này. Lúc mở thì chắc phải cái hộp nó sẽ hay ra. Ui dạ. Trời đêm nay đẹp lung linh và bao la những phép màu mang thần tiên với những ước mơ về đây. Bạn có thể nhạc nhịp màu tung cánh bay. Thì các bạn thấy đó, nó rất là nhiều bạn thích nhưng mà nó cũng rất là giống như rồi. Một bộ phim kế tiếp thì chúng ta sẽ có rất nhiều tập thấy luôn. Cái này chỉ là bị dính. Để chơi cho bạn có thấy những nốt nhạc nhịp màu tung cánh bay. Hãy mạnh mẽ vút bay lên nào, hãy đẹp xinh những thiên thần. Nhau bằng bao điều tốt, hãy luôn tin vào nghe bạn ơi. Vòng tay những đam mê. Nếu mà các bạn thích thì các bạn xin mua nha. Làm pha lê thôi chứ không có tiền trả. Bây giờ chúng ta sẽ thử chơi cái này. Đó. Rồi, để này mình bên nha. Xong rồi sau đó thì mình bóc cái này ra. Xong rồi sang kim tuyến. Nó có nhiều kim tuyến của các bạn. Thậm chí nó cũng đi kéo. Hình như trong này có cái con bò hay sao. Có người dạ bị kính. Đây các bạn có thể thấy đẹp. Quay để thế này. Ủa chưa? Đây là đẹp nha các bạn. Đây. Trời đêm nay đẹp lung linh và bao la những phép màu mang thần tiên với những ước mơ về đây. Bạn có thấy những nốt nhạc nhịp màu tung cánh bay. Hãy mạnh mẽ vút bay lên nào, hãy đẹp xinh những thiên thần. Nhau bằng bao điều tốt, hãy luôn tin vào nghe bạn ơi. Vòng tay những đam mê không sáng tình yêu. Mãi không phải điều tuyệt vời nhất là win. Bạn tôi ơi, bạn hãy chăng ở trên cao ngàn trăng sao đang chờ đón những đôi cánh tiên rạng ngời. Trời đêm nay đẹp lung linh và bao la những phép màu mang thần tiên với những ước mơ. Đây chúng ta có thể in hình trong này các bạn. Trước tiên các bạn làm vậy, xong rồi các bạn lấy cái đôi cá rồi in tiếp. Nó có thể hiện hình dãy này nè. Tan tan. Từ
còn cái bò cũng vậy, nhưng mà bò sẽ khác. Tần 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 đa. Đó. Nè, cái này có thể mở ra rồi chơi giống như là bên ngoài đó. Cái này nó to, nó dẻo, nó dính hơn. Bánh Nó sẽ là một cái hình tiên cá giống như con bò. chú bò lại bị nước sâu vào. Anh ta các bạn có thể thấy, nếu các bạn thích cái video này thì các bạn sẽ cho một like, đừng quên đăng ký và chia sẻ cho các bạn cùng coi nha. Xin